Rau má có hỗ trợ người bị viêm loét miệng không? Viêm loét miệng thường gây đau rát, khó ăn uống và có thể xuất hiện khi cơ thể mệt mỏi, căng thẳng hoặc niêm mạc miệng bị tổn thương. Theo kinh nghiệm dân gian, rau má là loại rau có tính mát, thường được dùng để hỗ trợ thanh nhiệt và giúp cải thiện cảm giác khó chịu trong những trường hợp nhẹ. Tuy nhiên, rau má không phải thuốc chữa loét miệng và không thể thay thế thuốc điều trị. Nếu muốn dùng rau má để hỗ trợ, cách đơn giản nhất là chế biến thành nước uống. Chuẩn bị khoảng 50 đến 80 gram rau má tươi. Chọn rau xanh, không úa, không dập nát và không có dấu hiệu sâu bệnh. Nhặt bỏ rễ già, rửa thật sạch nhiều lần dưới vòi nước, sau đó ngâm trong nước sạch khoảng 10 phút rồi rửa lại. Cho rau má vào nồi cùng khoảng 800ml đến 1 lít nước. Đun sôi khoảng 5 đến 10 phút rồi tắt bếp, để nguội, lọc bỏ phần bã và dùng trong ngày. Theo kinh nghiệm dân gian, có thể uống khoảng 200 đến 300ml nước rau má mỗi ngày, chia thành 1 hoặc 2 lần. Không nên uống quá nhiều với suy nghĩ rằng càng uống nhiều thì vết loét càng nhanh khỏi. Một cách khác là dùng rau má tươi chế biến thành nước xay. Cho khoảng 50 gram rau má đã rửa sạch vào máy xay cùng 300 đến 400ml nước đun sôi để nguội. Xay nhuyễn rồi lọc lấy nước. Không nên cho nhiều đường vì đồ uống quá ngọt không có lợi cho sức khỏe răng miệng. Bên cạnh việc sử dụng rau má, người bị loét miệng nên chú ý chăm sóc khoang miệng. Uống đủ nước, đánh răng nhẹ nhàng bằng bàn chải mềm và súc miệng sạch sau khi ăn. Trong thời gian vết loét còn đau, nên hạn chế các món quá cay, quá mặn, thực phẩm quá nóng, rượu bia và những loại thức ăn cứng dễ làm tổn thương niêm mạc. Có thể lựa chọn các món mềm như cháo, súp, trứng, rau củ nấu chín để giảm kích thích vùng loét. Đồng thời nên ngủ đủ giấc và ăn uống đa dạng để cơ thể có đủ chất dinh dưỡng. Không nên lấy rau má tươi chưa được vệ sinh sạch để chà trực tiếp lên vết loét. Cách làm này có thể khiến niêm mạc bị kích ứng hoặc đưa vi khuẩn vào vùng tổn thương. Nếu vết loét nhỏ và mới xuất hiện, thông thường có thể theo dõi kết hợp chăm sóc khoang miệng đúng cách. Tuy nhiên, nếu vết loét kéo dài trên 2 tuần, tái phát liên tục, vết loét lớn, đau dữ dội, chảy máu hoặc kèm sốt, nổi hạch, khó nuốt thì cần đi khám để tìm nguyên nhân. Đặc biệt, người có bệnh lý nền, sức đề kháng yếu hoặc đang sử dụng thuốc điều trị không nên tự ý dùng rau má thay cho phương pháp bác sĩ chỉ định. Điều quan trọng cần nhớ là rau má chỉ có thể hỗ trợ sức khỏe và giúp cải thiện cảm giác nóng trong theo kinh nghiệm dân gian. Chưa có cơ sở để khẳng định uống nước rau má có thể chữa khỏi viêm loét miệng. Hy vọng những chia sẻ trên giúp cô chú, anh chị biết cách sử dụng rau má hợp lý và chăm sóc khoang miệng đúng cách. Nếu thấy video hữu ích, hãy nhấn thích, đăng ký kênh và chia sẻ để cùng lan tỏa những kiến thức chăm sóc sức khỏe an toàn từ các loại cây quen thuộc quanh ta.